Bản tin COVID-19, 13.937 ca khỏi bệnh, tiêm hơn 23,5 triệu liều vaccine. Bộ Y tế cho biết ngày 8 tháng 9, cả nước ghi nhận 12.680 ca mắc mới COVID-19. Trong ngày cũng có gần 14.000 bệnh nhân đủ điều kiện xuất viện, về theo dõi tại nhà. Tính từ 17 giờ ngày 7 tháng 9 đến 17 giờ ngày 8 tháng 9, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 12.680 ca nhiễm mới. Trong đó 17 ca nhập cảnh và 12.663 ca ghi nhận trong nước, với 7.851 ca cộng đồng. Cụ thể, tại thành phố Hồ Chí Minh 7.308, Bình Dương 3.172, Đồng Nai 814, Long An 372, Tiền Giang 171, Cần Thơ 83, Đồng Tháp 62, Bình Phước 61, Quảng Bình 53, Tây Ninh 52, Khánh Hòa 48, An Giang 46, Kiên Giang 43, Nghệ An 42, Bà Rịa, Vũng Tàu 42, Hà Nội 40, Đà Nẵng 30, Đắk Nông 28, Bình Định 27, Bình Thuận 26, Đắk Lắk 24, Phú Yên 19, Quảng Ngãi 19, Bạc Liêu 18, Sóc Trăng 13, Trà Vinh 11, Thừa Thiên Huế 9, Bến Tre 6, Bắc Ninh 5, Cà Mau 5, Gia Lai 3, Quảng Nam 2, Ninh Thuận 2, Sơn La 2, Thái Bình 1, Hưng Yên 1, Hà Tĩnh 1, Lạng Sơn 1, Hậu Giang 1. Như vậy trong 24 giờ qua số ca nhiễm ghi nhận trong nước giảm 1.530 ca, trong đó thành phố Hồ Chí Minh giảm 2 ca, Bình Dương giảm 794 ca, Đồng Nai giảm 131 ca, Long An giảm 118 ca, Tiền Giang giảm 12 ca. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 563.676 ca nhiễm, đứng thứ 50 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 158 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 5.730 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 559.346 ca, trong đó có 322.873 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay có 9 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Bắc Kạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Vĩnh Phúc có 8 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua. Thái Bình, Hải Phòng, Phú Thọ, Kon Tum, Hà Nam, Hải Dương, Quảng Ninh, Lào Cai, 5 tỉnh, thành phố ghi nhận số mắc cao là thành phố Hồ Chí Minh 273.154, Bình Dương 141.765, Đồng Nai 31.179, Long An 26.804, Tiền Giang 11.159. Về tình hình điều trị, trong ngày có 13.937 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 325.647. Trong các bệnh nhân đang điều trị, thống kê sơ bộ, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.479 ca, trong đó, thở oxy qua mặt nạ 4.053, thở oxy dòng cao HFNC 1.210, thở máy không xâm lấn 257, thở máy xâm lấn 930, ECMO 29. Về số bệnh nhân tử vong, theo tổng hợp số liệu tử vong do các sở y tế công bố trên CDC KCB, Việt Nam ghi nhận 335 ca tử vong tại các tỉnh như sau: Thành phố Hồ Chí Minh 268 ca, Bình Dương 34 ca, Long An 8 ca, Tiền Giang 7 ca, Đồng Nai 11 ca, Đồng Tháp 2 ca, Trà Vinh 1 ca, Vĩnh Long 2 ca, Bến Tre 1 ca, Khánh Hòa 1 ca, Tây Ninh. Bổ sung số liệu ca tử vong của tháng 8 năm 2021. 99 ca. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 310 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 14.135 ca, chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca mắc và cao hơn 0,4% so với tỷ lệ tử vong do COVID-19 trên thế giới, 2,1%. Về tình hình tiêm chủng, Việt Nam đã tiêm được 23.577.917 liều, trong đó tiêm một mũi là 19.809.234 liều, tiêm mũi 2 là 3.768.683 liều.